Xin chào tất cả các bạn và các em học sinh đang đến với kênh YouTube Dạy học thành nhân. Rất vui được gặp lại tất cả các bạn và các em học sinh. Cảm ơn tất cả các bạn và các em học sinh luôn quan tâm, theo dõi và ủng hộ cho kênh YouTube của mình nha. Các em học sinh lớp 11 thân mến, hôm nay chúng ta sẽ học bài tiếp theo trong sách giáo khoa toán lớp 11 Chân trời sáng tạo. Bài số 2, giá trị lượng giác của một góc lượng giác. Ta đi vào bài học nha các em. Ta đi vào phần 3, hệ thức cơ bản giữa các giá trị lượng giác của một góc lượng giác. Thì bây giờ ta đi về công thức rất là nhiều em. Trong hình 5 này, M là điểm biểu diễn của góc lượng giác alpha. Như vậy góc alpha đây, còn cái điểm biểu diễn của nó là đây các em, M nằm trên cái đường tròn này. Giải thích vì sao sin bình cộng cos bình là bằng 1. Thì thầy nói luôn em nha, sin bình là bằng cái đoạn này, MH bình, cos bình sẽ bằng OM bình. MH bình cộng OM bình sẽ bằng O. MH bình cộng OH bình sẽ bằng OM bình. Mà OM bình là bằng 1 vì bán kính đường tròn lượng giác bằng 1, cho nên nó bằng 1 bình phương thì nó sẽ bằng 1 nè. Theo định lý Pythagore ta có nè, OH bình phương cộng HM bình phương là bằng OM bình phương. OH bình phương cộng HM bình phương bằng OM bình phương. OH bình phương là cos bình phương, MH bình phương là sin bình phương, OM bình phương là bằng 1 bình phương. Như vậy nó bằng 1. Như vậy ta có công thức là sin bình, mình chuyển cái sin ra phía trước là sin bình cộng cos bình sẽ bằng 1. Rồi bây giờ nếu mà câu B, khi cos alpha khác 0 chia cả hai vế của biến thức câu A này cho cos bình, ta được đẳng thức nào? Thì ta chia nè. Sin bình chia cos bình là tan bình. Cos bình chia cos bình là 1. Như vậy ta có công thức thứ hai là đây, tan bình cộng 1 hay là 1 cộng tan bình cũng được, là bằng 1 trên cos bình. Còn ta chia hai vế cho sin bình. Chia cho sin bình hết. Sin bình chia sin bình là bằng 1. Cos bình chia sin bình là bằng cos tan. Cos tan bình bằng 1. Như vậy ta có công thức như em 1, 2, 3. Và sau đó thì ta sẽ nhớ thôi các em. Và người ta gom lại cho mình đây, gom lại kiến thức cho mình, trọng tâm nằm đây. Ta có các hệ thức sau liên hệ giữa các giá trị lượng giác của cùng một góc lượng giác alpha. Sin bình phương alpha cộng cos bình phương bằng 1. 1 cộng tan bình sẽ bằng 1 trên cos bình. Alpha là khác pi trên 2 cộng k pi. Bởi vì alpha mà bằng pi trên 2 cộng k pi á, pi trên 2 cho nên là thì cos nó sẽ bằng 0. Thấy không? Pi trên 2 đây là cos nó sẽ bằng 0. Cos nó bằng 0 thì 1 trên cos bình đâu có nghĩa đâu. 1 cộng cotan bình sẽ bằng 1 trên sin bình. Với alpha phải khác k pi. Bởi vì khác k pi là chỗ này với chỗ này, mà khi đó sin nó bằng 0 là không được. Và tan nhân cotan bằng 1. Tại sao vậy? Tan thì bằng sin chia cos. Sin alpha chia cos alpha. Cotan thì bằng cos alpha chia sin alpha. Thì ta bỏ đi 2 trên tử giống dưới mẫu thì sẽ bằng 1. Và alpha cũng phải khác
sin cos phải khác không các em? Sin cos phải khác không thì nó khác KPI, khác 3 KPI. Tại vì chỗ đây thì sẽ là sin nó sẽ bằng 0, và tới pi 2 thì cos là bằng 0, không được. Như vậy nó phải khác, nhớ là khác KPI này. Mình phải hiểu lý do của nó là được. Ví dụ 3, cho cos alpha bằng 3/4 và alpha lớn hơn trừ pi chia 2 nhỏ hơn 0. Tính các giá trị lượng giác còn lại của góc alpha. Có nghĩa là mình phải đi tính sin alpha, tan alpha và cotan alpha. Thì mình thấy alpha là lớn hơn 0 và lớn hơn trừ pi chia 2 là chỗ này. Nhỏ hơn 0 có nghĩa là nó nằm ở khoảng này nha. Nằm ở khoảng này thì cos thì nó dương nè, nhưng mà sin thì âm. Sin thì âm, cho nên mình sẽ tính như thế này. Tính nè, sin alpha sẽ bằng căn của 1 trừ cos bình phương alpha này. Âm thêm dấu trừ ở đây. Vì sao vậy? Vì nè, sin bình phương alpha cộng cos bình phương alpha là bằng 1. Suy ra sin bình phương alpha ra bằng 1 trừ cos phương alpha. Như vậy mình suy ra sin alpha sẽ bằng cộng trừ căn 1 trừ cos bình phương alpha. Nhưng mà vì nó âm cho nên mình lấy dấu âm thôi nha. Rồi bằng trừ của 1, nhưng mà cos người ta cho 3/4 rồi, mình bấm ra nó sẽ bằng là trừ căn 7 chia 4. Cos alpha thì bằng 3/4. Rồi muốn tính tan thì ta lấy sao? Ta tan thì lấy sin chia cos. Tan alpha nè bằng sin chia cos nè. Sin là bằng trừ căn 7/4, chia cos là 3/4. 4 bỏ đi là bằng trừ căn 7/3. Đấy. Cotan thì ngược lại thôi. Cotan thì bằng 1 trên tan. Đảo ngược cái này lại. Nó bằng là trừ 3 căn 7 chia cho 7. Rồi. Như vậy cái phần thứ nhất thì ta nhớ là sin bình cộng cos bình bằng 1. 1 cộng tan bình thì bằng 1 trên cos bình. 1 cộng cotan bình thì bằng 1 trên sin bình. Tan nhân cotan là bằng 1. Như vậy ta qua phần thực hành 3 các em. Cho tan alpha bằng 2/3 và alpha lớn hơn pi, nhỏ hơn 3 pi chia 2. Mình trước tiên mình xét cái này. Trục cái trục cos nè, trục sin nè, luôn luôn nhớ vậy nè. Số 0 nè, 1. Pi là từ đây đến đây là pi nè, trên cái đường tròn nha là pi nè. Còn các số này là trên trục OI. 3 pi chia 2 là 1 pi chia 2, 2 pi chia 2, 3 pi chia 2 đây. Nhưng mà cái góc của mình là nằm ở trong cái miền này. Từ đây cho đến đây. Từ đây thì mình chiếu vô đây thì cos nó sẽ âm và sin nó cũng âm luôn. Vì nằm sau số 0 này, nằm dưới số 0 này. Cos âm sin âm, nhưng mà tan thì bằng sin chia cos, cho nên tan nó là dương. Như vậy mình sẽ có công thức nè. Mình có công thức gì đây? 1 trên 1 cộng cho tan bình alpha là 1 trên cos bình alpha. Cos bình alpha sẽ bằng cái gì? Là mình lấy 1 nhân 1 chia cho này. 1 trên 1 cộng tan bình alpha. 1 trên 1 cộng 2/3 mũ 2. Như vậy sẽ bằng là mấy đây? 9 nè, cộng 4 13 bằng 9/13. Như vậy cos của mình sẽ bằng
Bởi vì cốt mình âm cho nên lấy dấu này âm, trừ căn của này ra, trừ 3 căn 13 hay 13. Rồi có cốt rồi thì mình tính sin bằng cách nào? Mình tính sin bằng cách nào đây? Tan alpha là bằng sin beta cos. Như vậy sin alpha là bằng cos alpha nhân tan alpha. Cos alpha là bằng mở về tính đây, trừ 3 căn 13 trên 13 nhân cho tan alpha. Tan alpha là 2/3. Đó. Thì nó bằng mấy? 3 với 3 mình bỏ đây nè. 3 với 3 bỏ đây nè. Còn lại là trừ 2 căn 13 chia cho 13. Rồi. Đến qua phần 4. Giá trị lượng giác của các góc lượng giác có liên quan đặc biệt. Liên quan đặc biệt em. Cho alpha bằng pi chia 3. Biểu diễn các góc trừ alpha, alpha cộng pi, pi trừ alpha, pi nhân 2 trừ alpha trên đường tròn lượng giác và rút ra mối liên hệ giữa giá trị lượng giác của góc này với giá trị lượng giác của góc alpha. Thì góc pi nhân 3 là góc nào em? Góc pi nhân 3 nè. Từ đấy đây là pi nè, chia làm 3 phần. Vậy góc này là góc pi chia 3 nè. Đó. Góc trừ alpha thì sẽ là góc dưới này. Góc đấy. Xong. Alpha cộng pi, alpha đây cộng pi là mình cộng thêm 1/2 vòng tròn nữa mà xuống tới đây. Đây. Tức là pi trên 3 cộng pi đi. Nó tới đây. Pi trừ alpha, pi trừ alpha. Thì đây đây pi trừ alpha là ở góc này. Và pi trên 2 trừ alpha. Pi trên 2 là từ đây mà trừ alpha thì ra góc này, ra góc nhỏ nhỏ này. Đó. Đây là pi trên 2 trừ pi chia 3. Rút ra mối liên hệ. Mối liên hệ thì mình thấy nè, cos của pi chia 3 và cos của trừ pi chia 3 là nó giống nhau, bởi vì mình chiếu lên này nó bằng cái đoạn này. Như vậy mình có nè, cos của trừ pi chia 3 sẽ bằng cos pi chia 3. Nhưng mà sin thì nó mình nằm một ông nằm trên, một ông nằm dưới, cho nên nó bằng trừ cos pi chia 3. Tương tự tan như vậy, tan bằng sin chia cos. Sin nha các em. Trừ tan cô tan trừ pi chia 3. Đó. Còn đối với góc mà alpha cộng pi này á, đây mình thấy độ lớn thì sin nó bằng sin, cos nó bằng cos nhưng mà nó mang dấu trừ, cho nên sin của alpha cộng pi sẽ bằng trừ sin alpha. Rồi cos của alpha cộng pi là bằng trừ cos alpha. Như vậy dưới này người ta có làm cái bảng này thấy không? Người ta thống kê ra này, hai góc đối nhau này thì chỉ có cos đối thôi, vì cos của alpha và cos trừ alpha là bằng nhau. Sin thì nó ngược nhau nè, chỉ có cos là bằng nhau thôi nè.
nên nó gọi là cốt đối. Còn lại sin là nó mang vô âm, bởi vì ông này nằm trên, này nằm dưới. Tan thì bằng sin chia cốt, thì bên này thì âm chia dương thì ra âm. Cốt tan thì bằng cốt chia sin, thì cái âm dương chia âm thì cũng ra âm. Như vậy đây gọi là hai góc đối nhau. Thì mình nhớ một câu là cốt đối là hai góc đối nhau, còn hai góc kém nhau pi nè. Đây, hai góc kém nhau pi, có nghĩa là từ đây đến đây là góc alpha, và góc từ đây cho đến qua đây là góc pi cộng alpha. Thì mình thấy cốt đây thì đối với cốt bên đây, sin ở đây thì đối với sin đây, cho nên sin alpha cộng pi là bằng trừ sin alpha, thấy không? Rồi cốt của alpha cộng pi thì bằng trừ cốt alpha, vì nó đối nhau hết. Tan của alpha cộng pi thì bằng tan là bằng sin chia cốt. Bài này cũng trừ sin chia trừ cốt, trừ chia trừ cũng ra thành dấu cộng. Tương tự cô tan thì bằng cốt chia sin thì nó cũng ra là bằng cô tan. Nó là hai góc kém nhau hơn pi. Còn hai góc bù nhau thì góc bên đây alpha thì góc từ đây đến đây chính là pi, từ đây đến đây là pi nè, trừ đi alpha lui lại đây, đúng không? Và đây chính là trừ pi, pi trừ alpha, và đây chính là alpha. Mình nhìn vào mình thấy hai cái sin này nó giống nhau, nhưng mà cốt thì bên này nó dương, bên này nó âm, ở đây nó có dấu trừ. Như vậy mình nói là sin bù. Hai góc bù nhau thì chỉ có sin bằng nhau thôi nè. Sin pi trừ alpha bằng sin alpha. Đây, sin pi trừ alpha nè là bằng sin alpha nè. Nhưng mà cốt pi trừ alpha thì bằng trừ cốt alpha. Tan thì bằng sin chia cốt, dương chia cho âm ra âm. Cô tan bằng cốt chia sin thì âm chia dương cũng ra âm. Như vậy cốt thì chỉ có đối, chỉ có cốt là đối, rồi là chỉ là có sin với bù, cốt đối sin bù. Bây giờ phụ nè, phụ chéo tan pi. Phụ chéo nghĩa là gì? Góc đây là góc alpha, thì góc đây chính là góc pi trên 2 trừ alpha. Thì sin của alpha này là cái đoạn này, bằng đoạn này là cốt của pi trên 2 trừ alpha. Sin của alpha bằng cốt của pi trên 2 trừ alpha. Cốt của alpha là cái đoạn này, thì nó là bằng đoạn này là bằng đó. Cốt của alpha thì bằng sin của pi trên 2 trừ alpha, nó chéo nhau. Tương tự tan với cô tan cũng vậy, cho nên là phụ chéo. Tan bằng sin bằng cốt, sin bằng cốt, cốt bằng sin. Tan bằng cô tan bằng tan. Đó, như vậy cái phần đây là mình học những công thức như này. Cốt thì đối bằng đối nè, góc đối thì cốt bằng nhau nè, sin thì bù nè, hai góc bù nhau thì sin bằng nhau nè. Tan thì phụ chéo, phụ chéo có nghĩa là sin bằng cốt, cốt bằng sin. Tan bằng cô tan và cô tan bằng tan. Rồi tan phi nữa, tan phi nè, cái này gọi là tan phi đây. Đây, hơn kém nhau phi nè, tan bằng nhau. Và tan với cô tan nó đi phe luôn em, là nó giống nhau. Còn hai anh đây là bằng dấu trừ. Như vậy cái phần này mình chỉ nhớ là cốt đối sin bù phụ chéo tan phi là coi như mình nắm xong bài học này các em. Ví dụ 4 nè. Biểu diễn sin của 61 pi trên 8 qua giá trị lượng giác của góc có số đo từ 0 đến pi trên 4 thôi. Rồi biểu diễn góc 258 độ qua giá trị lượng giác của góc có số đo từ 0 đến 45 độ. Thì mình thấy cái gì đây? 61 pi có nghĩa là bằng sẽ bằng là 64 pi. 61 pi nè là bằng 64 pi trừ đi 3 pi trên 8. 64 chia 8 được 8. 8 pi tức là bằng 4 nhân cho 2 pi. 2 pi là một vòng tròn, cho nên tí nữa mình tính mình bỏ này đi. Như vậy đây người ta mới làm nè.
nó bằng 8 pi nè, trừ 3 pi trên 8 nè. Thì cái 8 pi người ta bỏ đây là bằng sin của trừ 3 pi trên 8 thôi. Nhưng mà sin của góc trừ alpha thì nó là bằng trừ sin alpha. Chỉ có cos thì bằng nhau thôi. Cos đối mà. Thì 3 pi trên 8 thì nó lại bằng pi trên 2 trừ 3 pi trên 8. Nhưng mà sin thì phụ chéo nha. Góc này với góc này là phụ nhau này. Cho nên sin này nó bằng cos của pi trên 2 trừ 3 pi trên 8. Là pi trên 2 tức là bằng 4 pi trên 8, 4 pi trên 8 trừ 3 pi trên 8 còn là pi trên 8. Như vậy góc pi trên 8 thì nhỏ hơn góc pi trên 4 này. Nó nằm trong 0 cho đến pi trên 4. Còn 258 độ tan này nó bằng tan của 180 độ cộng 78 độ. Tan pi 180 độ là tương ứng với pi đó. Rồi mình bỏ đi. Bằng tan 78 độ. Tan 78 độ thì bằng tan của 90 độ trừ 12 độ. Thì nó sẽ bằng cô tan của góc 12 độ thôi. Đây là phụ chéo á. Tan bằng cô tan. Nha. Rồi tôi qua phần tiếp theo. Hoạt động 4. Biểu diễn cos 638 độ qua giá trị đường giác của góc có số đo từ 0 độ cho đến 45 độ. Như vậy mình thấy nè, 638 độ sẽ bằng là 720 độ trừ đi 82 độ sẽ bằng chỗ này là 2 nhân 360 độ 82 độ. Cho nên mình sẽ có cos này bằng cos của này, bằng cos của cái góc đây nè. Thì cái này mình bỏ đi, vì cái này là hai vòng tròn, mình bỏ đi, bằng cos của trừ 82 độ. Mà cos đối, cos của góc âm bằng cũng bằng cos của góc dương. Đó. Sẽ bằng cos của 90 độ trừ đi 8 độ. Đây là phụ chéo cho nên nó bằng sin 8 độ nha. Như vậy 8 độ thì đi từ nằm trong miền là 0 đến 45 độ em. Qua câu B, của A đây chứ. Câu B, biểu diễn cô tan của 19 pi chia 5 qua các góc đường giác có số đo từ 0 đến pi chia 4. Rồi anh có cô tan này của 19 pi chia 5 nè, là cô tan của 20 pi trừ pi. 20 chia 5 là được 4. 4 pi tức là hai vòng tròn nên mình có thể bỏ đi. Cô tan của trừ pi chia 5. Góc này góc đối, cos đối, còn lại tại không phải cos thì nó mang thêm dấu trừ. Đó là xong. Rồi vận dụng em trong hình 11, vị trí cabin mà Bình và Cường ngồi trên vòng quay được đánh dấu với điểm B và C, chứng minh rằng chiều cao từ B đến mặt đất và đến mặt đất này em là từ K đến H ấy, bằng 13 cộng 10 sin alpha mét, với alpha là số đo của một góc lượng giác tia đầu OA và tia cuối là OB. Tính số độ cao của điểm B so với mặt đất khi alpha bằng trừ 30 độ. Thì cái câu này mình để giải như thế nào? Độ cao từ B đến mặt đất là bằng độ cao là HK này. Ta có HK này sẽ bằng HO trừ đi KO. Đó.
HO là bằng 13 nha. Cộng cho, bởi vì sin của góc alpha này là âm cho nên là nó là bằng muốn tìm cái HK này là mình tìm sin alpha này là bằng đối chia huyền. Mà mình có cái bán kính của cái này là bao nhiêu? Đây cho bằng nè. Mình có sin alpha này sẽ bằng OK chia cho OB. Như vậy sẽ là OK sẽ bằng OB nhân cho sin alpha. OK sẽ bằng OB sẽ bằng R này nè. Và cho R bằng 10 nè. Nên bằng 10 cái sin của alpha. Nhớ OK đây này, OK bằng 10 sin thôi này các bạn. Nhưng mà góc alpha này góc âm cho nên mình chuyển thành dấu cộng. Cộng 10 sin alpha. Đó. Có nghĩa là mình tính ra được OK này bao nhiêu, tức là nó nên mang dấu âm. Là nó là đó. Rồi. Tính độ cao HK sẽ bằng 13 cộng cho 10 nhân cho sin của trừ 30 độ. 3 cộng 10 sin của trừ 30 độ thì bằng trừ 1/2. Đó sẽ bằng 13 đấy, trừ 5 không? 3 trừ 5 là bằng 8 mét. Rồi khi điểm B cách mặt đất 4 cm 4 mét câu B các em, câu B khi B cách mặt đất 4 mét, khi B này cách mặt đất 4 mét thì ta có HK là 4 mét, 4 mét nè, thì ta sẽ có nè 4 sẽ bằng 13 cộng 10 sin alpha. Như vậy mình sẽ có được là mình có 10 sin alpha. Này chuyển qua đây là bằng 4 trừ 13 bằng trừ 9. Như vậy sin alpha của mình sẽ bằng trừ 9 phần 10. Rồi trừ 9 phần 10. Nhưng mà cái điểm C này nó cách mặt đất là bao nhiêu phải không? Điểm C cách mặt đất này là điểm C cách mặt đất là ta lấy 13 cộng cho 10 của sin của gì từ đây này, góc từ đây này, tức là góc alpha là trừ pi chia 2. Tức là trừ pi chia 2 này. Rồi cộng cho alpha. Đó, alpha này là trừ pi chia 2 mới ra đây, lại hai góc này, hai cái tia nó cùng nhau mà. Như vậy nó sẽ bằng 13 cộng 10 sin là lúc có dấu trừ ra pi chia 2 trừ alpha sẽ bằng 13 cộng 10 cốt đối. Vì vậy sin đây nó phải mang dấu trừ, chuyển qua thành dấu trừ, sin của pi chia 2 trừ alpha sẽ bằng 13 trừ 10 sin của pi chia 2 trừ alpha thì sẽ bằng cốt của alpha. Đó. Bây giờ mình tính cốt alpha nó đưa vào là đúng, là xong. Cốt alpha thì mình tính bằng cách nào? Mình có cốt bình cộng sin bình là bằng 1. Mình chia ra cốt bình bằng 1 trừ sin bình. Như vậy suy ra cốt. Nhưng mà mình để ý là khi cái góc alpha mà trừ thêm pi chia 2 thì cái
cái alpha không, cái alpha này, góc alpha này nằm đây các em, thì góc alpha nó bằng dấu dương nha, cos alpha làm dương nha, sin thì âm nhưng mà cos thì dương, cho nên là bằng căn 1 trừ sin bình phương alpha sẽ bằng căn của 1 sin alpha mình mới vừa tính ra rồi, sin alpha thì bằng trừ 9 phần 10 này. Nên mình thế vào đây trừ 9 phần 10 mũ 2 căn của 1 trừ cho 9 là bằng căn 19 phần 10. Rồi thì mình rắp vào đây mình sẽ có là 13 trừ 10 nhân cho căn 19 phần 10 sẽ bằng 13 trừ căn 19, 13 trừ căn 19 nha. Thì nó ra đáp số là gần bằng 8,64 mét. Bài này là hơi khó hiểu các em phải cố gắng ông tới ông lui nha. Rồi như vậy bài học của chúng ta đến đây đã kết thúc. Và xin chào tạm biệt tất cả các em. Bạn clip sau nha.